Trước thềm năm Tân Sửu, tôi xin kính chúc toàn thể gia đình Chi Lăng một năm mới an khang và hạnh phúc. Thềm năm mới xin chúc mọi nhà phát tài phát lộc, dồi dào sức khỏe. Happy New Year Chi Lăng. Chúc mừng năm mới. Happy New Year. Chúc đại gia đình Chi Lăng một năm mới an khang thịnh vượng. Chúc mừng năm mới. Đến rồi vui thật vui, em mặc áo mới đi chúc Tết họ hàng. Em chúc ông bà sống lâu thật lâu, em chúc cha mẹ mạnh khỏe luôn. Kính chúc Chi Lăng một năm mới dồi dào sức khỏe, vạn sự may mắn, làm ăn phát tài, mọi sự thành công, vạn sự như ý. Chúc Chi Lăng thật nhiều ego và thật nhiều go award cho năm mới. Thank you. Năm mới em xin đại diện gia đình kính chúc đại gia đình Chi Lăng một năm mới an khang thịnh vượng, mọi sự như ý. Chúc mừng năm mới, Happy New Year from our family to yours. Thầy Mỹ Phượng đại diện cho Táo Tàu, Ý Táo Bà 2021 kính chúc đại gia đình Chi Lăng của mình một năm mới an khang thịnh vượng và tháng lương. Chúc mừng năm mới, mừng khỏe, vui vẻ, sắc xe, sắc khỏe, tình vui như nhớ, tình vui nhỏ nhỏ, vui vàng xinh nghĩ. Năm mới, gia đình Hạnh Vinh, Candice, Nicholas, chúc đại gia đình Chi Lăng một năm mới đầy sức khỏe, vui vẻ, hạnh phúc, có nhiều thời gian để spend time with each other. Mình chúc năm mới phát tài, mạnh khỏe, especially during this time. Năm mới. Chúc mọi người nhiều sức khỏe, và vạn sự như ý.